Nếu bạn hay ngồi ở vị trí sát cửa sổ để tha hồ ngắm mây trời hay săn những bức ảnh sống ảo để đời, chắc chắn bạn đã từng ít nhất một lần nhìn thấy mấy cái lỗ nhỏ xíu, mà chính xác là một cái lỗ thôi, nằm khiêm tốn phía dưới cùng của tấm kính. Nhìn nó có vẻ hơi sai sai phải không nào? Ở độ cao cả chục nghìn mét, nơi mà áp suất bên ngoài cực thấp, một cái lỗ thủng nghe chừng là công thức cho một thảm họa phim hành động Mỹ. Nhưng khoan đã, đừng hoảng hốt, vì thực tế cái lỗ nhỏ này lại chính là vệ thần bảo vệ mạng sống của cả chuyến bay. Để hiểu về cái lỗ này, trước tiên chúng ta cần phải hình dung cửa sổ máy bay không chỉ là một miếng kính đơn thuần như ở nhà mình đâu. Nó có một combo 3 lớp vật liệu acrylic cực bền ghép lại với nhau. Lớp ngoài cùng là lớp tiếp xúc trực tiếp với bầu trời bao la. Lớp ở giữa là nơi có cái lỗ bí ẩn mà chúng ta đang nói tới. Còn lớp trong cùng, cái lớp mà bạn hay chạm tay hoặc là đưa trán vào để ngủ, thực ra chỉ là lớp bảo vệ để tránh hành khách làm chảy xước hai lớp quan trọng ở phía sau. Điều kỳ diệu nằm ở chỗ, khi máy bay bay vút lên cao, áp suất không khí bên ngoài giảm xuống cực thấp, trong khi bên trong khoang hành khách lại được máy nén khí duy trì ở mức ổn định để chúng ta thở bình thường. Sự chênh lệch áp suất này tạo ra một lực ép khổng lồ lên cửa sổ, giống như có ai đó đang cố gắng nghiền nát chiếc máy bay từ bên trong. Lúc này, cái lỗ nhỏ, hay còn được gọi là lỗ thở, bắt đầu ra tay. Nó cho phép không khí lưu thông qua lại giữa khoang hành khách và khoảng trống nhỏ lớp kính giữa và lớp kính ngoài. Nhờ sự luân chuyển khéo léo này, áp suất giữa hai lớp kính đó luôn được cân bằng với áp suất bên trong. Kết quả là gì bạn có biết không? Chỉ có lớp kính ngoài cùng, lớp dày và khỏe nhất, phải gánh chịu toàn bộ lực ép của sự chênh lệch áp suất. Lớp kính ở giữa ở tư thế dự phòng, nó hoàn toàn thư thả vì áp suất hai bên đã bằng nhau nhờ cái lỗ nhỏ kia. Nếu chẳng may, một cái chẳng may cực kỳ hiếm hoi mà lớp kính bên ngoài bị nứt, thì lớp kính ở giữa sẽ gánh vác trọng trách giữ áp suất cho máy bay, giúp phi công có đủ thời gian để hạ cánh an toàn. Nhưng cái lỗ này không chỉ giỏi ở việc cân bằng áp suất, nó còn là một chuyên gia thẩm mỹ. Bạn có để ý là bên ngoài có lạnh bao nhiêu đi chăng nữa, cửa sổ máy bay vẫn trong veo để bạn ngắm nhìn những dặng mây bềnh bồng hay không? Đó là nhờ luồng không khí đi qua cái lỗ nhỏ ấy, giúp ngăn chặn hơi ẩm tích tụ và đóng băng giữa các lớp kính. Nếu không có nó, cửa sổ của bạn sẽ sớm bị mờ mịt bởi sương giá hay tuyết đọng, và chuyến hành trình trên mây sẽ chỉ còn một màu trắng xóa buồn tẻ. Bây giờ, hãy cùng nhau nói thêm về những điều thú vị khác ở trên máy bay. Vì sao có quy định không được hút thuốc ở trên máy bay? Nhắc đến cái chuyện hút thuốc trên máy bay, có lẽ nhiều bạn sẽ thấy hơi mâu thuẫn. Tại sao tiếp viên luôn miệng cảnh báo cấm hút thuốc, thậm chí có cả cảm biến khói trong nhà vệ sinh với mức phạt lên đến hàng chục, hàng trăm triệu đồng? Lý do hàng đầu cho việc cấm hút thuốc không gì khác ngoài hai chữ hỏa hoạn. Bạn cứ thử tưởng tượng, một chiếc máy bay là một không gian kín đặc, chứa đầy oxy được nén lại và hàng km dây điện chằng chịt ngầm ở dưới sàn và trên trần. Một mẩu thuốc lá nhỏ không được dập tắt kỹ, rơi vào một khe hở nào đó, có thể thổi bùng lên một đám cháy mà không ai biết đến trước khi quá muộn. Trong lịch sử hàng không, đã từng có những vụ tai nạn thảm khốc mà nguyên nhân chỉ bắt nguồn từ một điếu thuốc lá cháy dở trong thùng rác nhà vệ sinh. Khói từ đám cháy trong không gian hẹp sẽ nhanh chóng làm tê liệt tầm nhìn và gây ngạt cho hành khách lẫn phi hành đoàn trước khi ngọn lửa kịp thiêu rụi cả cái máy bay. Do đó cấm hút thuốc chắc chắn rồi là để bảo vệ cái máy bay đang lơ lửng giữa trời xanh. Ngoài yếu tố an toàn cháy nổ, việc cấm hút thuốc còn liên quan mật thiết đến túi tiền của hãng hàng không và sức khỏe của hệ thống vận hành. Không khí trên máy bay không phải là khí tươi hoàn toàn từ bên ngoài vào. Nó được lọc đi lọc lại qua những hệ thống cực kỳ hiện đại để đảm bảo độ sạch và độ ẩm. Khói thuốc lá với vô vàn tạp chất và nhựa thuốc sẽ làm bộ lọc này nhanh chóng bị nghẹt, hỏng hóc và tiêu tốn một năng lượng khổng lồ để làm sạch không khí. Nếu cho phép hút thuốc, chi phí bảo trì hệ thống lọc khí sẽ tăng vọt và đương nhiên giá vé máy bay của chúng ta sẽ không còn hạt rẻ nữa. Đó là chưa kể đến việc hàng trăm con người cũng phải chịu cảnh hút thuốc thụ động trong một cái hộp không lối thoát suốt nhiều giờ đồng hồ, một trải nghiệm chắc chắn không ai mong muốn. Vì sao cần phải tắt điện thoại, kéo cửa sổ khi máy bay cất và hạ cánh? Chắc hẳn bạn đã quen với câu thần chú của các tiếp viên. Quý khách vui lòng tắt các thiết bị điện tử hoặc chuyển sang chế độ máy bay, mở tấm che cửa sổ, dựng thẳng lưng ghế và gấp gọn bàn ăn. Nhiều người cảm thấy việc này quá phiền phức, như bạn có biết được không? Cất cánh và hạ cánh chính là quãng thời gian vàng, thời điểm nhạy cảm nhất của mỗi chuyến bay, nơi mà mọi sai sót nhỏ nhất đều có thể dẫn đến kết cục không mong muốn. Trước tiên hãy nói về chiếc điện thoại nhỏ bé của bạn. Bạn có thể nghĩ, ôi dào, một cái điện thoại thì làm sao mà quật ngã được cả một cái máy bay khổng lồ. Đúng là một chiếc điện thoại không làm máy bay rơi, nhưng nó gây ra một thứ gọi là nhiễu vô tuyến. Hãy nhớ lại hồi xưa khi bạn để điện thoại gần một cái loa đang bật, thỉnh thoảng sẽ nghe thấy tiếng tít tít khó chịu phải không nào? Đó chính là âm thanh mà các phi công có thể phải nghe trong tai của họ khi đang cố gắng liên lạc với đài kiểm soát không lưu để nhận lệnh hạ cánh. Giữa một cơn bão hay khi tầm nhìn bằng không,
Chỉ cần một giây mất tập trung hoặc không nghe rõ khẩu lệnh vì tiếng nhiễu từ điện thoại của hành khách, hậu quả sẽ cực kỳ nghiêm trọng. Chế độ máy bay sinh ra là để bạn vẫn có thể dùng điện thoại nhưng không phát ra những tín hiệu quấy rối hệ thống dẫn đường nhạy cảm của phi cơ. Còn việc kéo tấm rèm che cửa sổ lên lại mang một ý nghĩa sinh tồn hoàn toàn khác. Nó liên quan đến khả năng quan sát và phản xạ của con người. Khi tấm che được mở, mắt của bạn và cả các tiếp viên sẽ được làm quen với cường độ ánh sáng ở bên ngoài. Nếu máy bay hạ cánh vào ban ngày, mắt của bạn sẽ không bị chói khi phải chạy ra ngoài nắng. Nếu là ban đêm, đèn trong cabin sẽ được tắt để bạn làm quen với bóng tối. Điều này cực kỳ quan trọng vì nếu có sự cố cần sơ tán khẩn cấp, bạn chỉ có vỏn vẹn khoảng 90 giây để thoát thân. Nếu mắt bạn cần tới 30 giây chỉ để làm quen với ánh sáng, bạn đã đánh mất 1/3 cơ hội sống sót của mình rồi. Hơn nữa, việc mở rèm cửa còn giúp hành khách trở thành những tai mắt đắc lực cho phi hành đoàn. Đã có không ít trường hợp chính hành khách là những người đầu tiên phát hiện có khói hoặc lửa bốc lên từ động cơ hay cánh máy bay thông qua cửa sổ và kịp thời báo cho nhân viên của hãng. Các tiếp viên cũng cần nhìn ra ngoài để xác định xem bên nào của máy bay là an toàn, bên nào đang cháy hoặc ngập nước để mở cửa thoát hiểm cho đúng hướng. Một hành động nhỏ là đẩy cái tấm rèm lên. Nó chính là việc mở ra một kênh thông tin sống còn giữa con người và môi trường bên ngoài trong những phút giây định đoạt. Chưa hết, việc nâng cửa sổ còn liên quan đến công tác cứu hộ bên ngoài. Trong trường hợp máy bay gặp sự cố trên mặt đất, các đội cứu hỏa và cứu hộ cần nhìn bên trong cabin để biết hành khách đang tập trung ở đâu, có vật cản nào hay không hoặc tình trạng khói lửa bên trong như thế nào để đưa ra những phương án tiếp cận hiệu quả nhất. Ô cửa sổ lúc này giống như một bức thông điệp không lời giúp những người cứu hộ hiểu được chuyện gì đang xảy ra bên trong cái máy bay. Cuối cùng, tất cả những quy định này, từ việc dựng thẳng lưng ghế cho đến mở rèm cửa, đều nhằm mục đích biến cabin trở thành một không gian sạch nhất có thể. Ghế dựng thẳng để người ngồi sau không bị vướng khi cần chạy ra nếu mà có trường hợp gì khẩn cấp. Bàn ăn gấp gọn để không làm kẹt chân bạn và rèm cửa sổ mở để bạn có một cái nhìn toàn cảnh về tình hình. Hàng không là ngành công nghiệp mà mỗi quy tắc đều được viết bằng những bài học đắt giá trong quá khứ. Vì thế mỗi khi thực hiện những thao tác nhỏ này, bạn không chỉ đang tuân thủ theo quy định mà đang thực sự tham gia vào một quy trình bảo vệ chính mạng sống của mình và những người xung quanh. Hy vọng rằng qua những chia sẻ này, bạn sẽ thấy những chi tiết nhỏ nhặt trên máy bay bỗng trở nên sống động và ý nghĩa hơn bao giờ hết. Chúc bạn luôn có những chuyến bay an toàn, những trải nghiệm tuyệt vời và đừng quên nhìn qua cái lỗ nhỏ trên cửa sổ để thấy thế giới này kỳ diệu biết bao nhiêu. Và nếu cảm thấy câu chuyện này thú vị thì hãy nhấn nút like, đăng ký kênh nếu có thể và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.